Có những nghệ sĩ từng đứng trên đỉnh cao danh vọng, được khán giả yêu mến, nhưng chỉ vì một phút lầm lỡ, họ đã đánh mất tất cả. Từ ánh hào quang sân khấu đến bóng tối nhà tù, những cái tên từng rực rỡ bỗng trở thành bài học đắt giá về sự sa ngã. Những bản án không chỉ khép lại tự do mà còn chôn vùi sự nghiệp, danh tiếng và lòng tin của công chúng. Hãy cùng tìm hiểu 10 ngôi sao của showbiz Việt từng điêu đứng sự nghiệp vì tù tội. Trương Hồ Phương Nga, Hoa hậu người Việt tại Nga năm 2007, từng trải qua một vụ án kéo dài liên quan đến cáo buộc lừa đảo chiếm đoạt tài sản của đại gia Cao Toàn Mỹ. Năm 2014, ông Cao Toàn Mỹ tố cáo Phương Nga lừa đảo 16,5 tỷ đồng thông qua việc mua bán nhà giá rẻ. Từ tố cáo này, cơ quan điều tra đã vào cuộc và tháng 3 năm 2015, Hoa hậu Phương Nga và bạn thân Nguyễn Đức Thùy Dung bị bắt tạm giam với cáo buộc lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Xuyên suốt 4 năm giải quyết vụ án, Phương Nga không chối việc đã nhận 16,5 tỷ đồng của ông Cao Toàn Mỹ, nhưng khai tiền này do ông Mỹ hỗ trợ Nga mua nhà, mở spa, đảm bảo cuộc sống với điều kiện Nga chấp nhận làm vợ bé của ông Mỹ. Tuy nhiên, ông Mỹ vẫn một mực khẳng định việc chuyển 16,5 tỷ đồng là để nhờ Nga mua nhà giá rẻ, nhưng ông không nhận được nhà. Kết luận của cơ quan điều tra khẳng định, về quan hệ giữa Nga và ông Mỹ là có thân thiết với nhau nhưng không thể chứng minh có hay không quan hệ tình cảm. Hơn 2 năm bị tạm giam, đến tháng 6 năm 2017 cả hai được tại ngoại và cấm đi khỏi nơi cư trú để phục vụ điều tra bổ sung. Tuy nhiên đến tháng 2 năm 2019, cơ quan điều tra quyết định đình chỉ vụ án do không đủ chứng cứ buộc tội. Sau 4 năm 4 tháng kể từ khi bị bắt, Trương Hồ Phương Nga và Nguyễn Đức Thùy Dung được xác định không phạm tội và vụ án chính thức được đình chỉ. Việc bị tạm giam hơn 2 năm và vướng vào vòng lao lý đã gây ra nhiều tác động tiêu cực đến cuộc sống của Hoa hậu Phương Nga, cả về sự nghiệp, danh tiếng lẫn tinh thần. Trước khi vụ án xảy ra, Phương Nga là một hoa hậu, người mẫu và MC tiềm năng trong làng giải trí, đồng thời cũng hoạt động trong lĩnh vực điện ảnh và quảng cáo. Tuy nhiên, sau khi bị bắt, mọi dự định và cơ hội sự nghiệp gần như bị đóng băng hoàn toàn với mỹ nhân sinh năm 1987. Khi ra tù, người đẹp khó có thể quay lại con đường nghệ thuật với hào quang như trước. Việc bị cáo buộc lừa đảo khiến hình ảnh của Phương Nga bị ảnh hưởng lớn trong mắt công chúng. Dù được đình chỉ vụ án và không bị kết tội, nhưng dư luận vẫn có nhiều ý kiến trái chiều. Cô nàng phải đối diện với sự nghi ngờ và những định kiến từ xã hội, đặc biệt là những người từng tin vào cáo buộc trước đó. Quãng thời gian hơn 4 năm theo đuổi vụ kiện khiến người đẹp mất đi nhiều cơ hội để học tập, làm việc và xây dựng tương lai. Sau khi được trả tự do, Phương Nga chọn cách sống kín tiếng hơn, tập trung vào các dự án cá nhân thay vì quay lại showbiz. Vụ việc người mẫu Ngọc Trinh bị bắt và xét xử về tội gây rối trật tự công cộng từng thu hút sự chú ý đặc biệt của dư luận và giới truyền thông. Sự kiện này không chỉ làm dấy lên nhiều tranh cãi về hành vi của các nghệ sĩ trong việc tạo dựng hình ảnh cá nhân, mà còn đặt ra câu hỏi về trách nhiệm xã hội của người nổi tiếng. Ngày 19 tháng 10 năm 2023, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam 3 tháng đối với siêu mẫu Ngọc Trinh, tên thật là Trần Thị Ngọc Trinh, sinh năm 1989, ngụ quận 7 về tội gây rối trật tự công cộng theo khoản 2, điều 318 Bộ luật hình sự. Cùng bị bắt với Ngọc Trinh là Trần Xuân Đông, 36 tuổi, thầy dạy lái xe của Chân Dài gốc Trà Vinh, người cũng bị truy tố thêm tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức. Nguyên nhân dẫn đến việc bắt giữ xuất phát từ loạt video mà Ngọc Trinh đăng tải trên mạng xã hội, trong đó cô thực hiện các hành vi lái xe mô tô với tốc độ cao, buông cả hai tay và nằm trên yên xe khi đang di chuyển. Những hành vi này không chỉ vi phạm luật giao thông mà còn gây nguy hiểm cho bản thân và người tham gia giao thông khác. Việc công khai những video này đã gây bức xúc trong dư luận, dẫn đến việc cơ quan chức năng vào cuộc điều tra và xử lý. Ngày 2 tháng 2 năm 2024, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã mở phiên tòa xét xử Trần Thị Ngọc Trinh và Trần Xuân Đông. Tại phiên tòa,
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị mức án từ 6 đến 9 tháng tù cho Ngọc Trinh và từ 12 đến 21 tháng tù cho Trần Xuân Đông. Tuy nhiên, sau khi xem xét các tình tiết của vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Ngọc Trinh 1 năm tù nhưng cho hưởng án treo, thời gian thử thách 2 năm. Trần Xuân Đông bị phạt 1 năm tù về tội gây rối trật tự công cộng và 6 tháng tù về tội sử dụng tài liệu giả của cơ quan tổ chức, tổng hợp hình phạt là 1 năm 6 tháng tù giam. Sau khi vướng vào lao lý, mỹ nhân 36 tuổi trở nên kín đáo hơn trong việc chia sẻ đời tư và tập trung vào các hoạt động từ thiện, xã hội. Điều này cho thấy cô đang nỗ lực lấy lại niềm tin từ công chúng và khôi phục hình ảnh sau sai lầm đã mắc phải. Vụ án của Ngọc Trinh là một minh chứng rõ ràng cho việc hành vi thiếu suy nghĩ có thể dẫn đến những hậu quả nghiêm trọng. Dù đã nhận án treo và có cơ hội sửa sai, nhưng vết nhơ này sẽ còn ảnh hưởng lâu dài đến sự nghiệp và hình ảnh của cô. Tiếp theo trong danh sách người nổi tiếng phải bóc lịch là bộ đôi ca sĩ Chi Dân và người mẫu Andrea. Theo đó tháng 11 năm 2024, ca sĩ Chi Dân, tên thật là Nguyễn Trung Hiếu, 35 tuổi và người mẫu Andrea, tức An Tây 29 tuổi bị Công an thành phố Hồ Chí Minh bắt giữ để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Riêng An Tây bị khởi tố thêm tội danh tàng trữ trái phép chất ma túy. Đây là kết quả của quá trình mở rộng điều tra chuyên án vận chuyển trái phép chất ma túy qua đường hàng không từ Pháp về Việt Nam, chuyên án VN10. Với tội danh trên, cả hai đối diện mức án ít nhất từ 7 năm và tối đa là 15 năm tù. Với An Tây, việc bị truy tố hai tội danh khiến người đẹp này phải nhận án tù cao hơn. Đây có thể coi là dấu chấm hết cho sự nghiệp nghệ thuật của bộ đôi Chi Dân và An Tây. Không chỉ là thời gian ngồi tù khá lâu mà còn bởi sự tai tiếng đã gây ra khi dính vào ma túy đến mức phải bóc lịch. Hình ảnh cất công tạo dựng trước đó của cả Chi Dân và An Tây hoàn toàn sụp đổ và khó lòng được công chúng đón nhận khi họ mãn hạn tù. Cần nhắc lại rằng, trước đó An Tây từng gây ra không ít scandal tai tiếng, nhưng dính vào ma túy đến mức phải sổ khám thì mức độ ảnh hưởng đã vượt xa những bê bối mà cô nàng sinh năm 1995 này tạo ra trong quá khứ. Cái tên thứ 5 trong danh sách người nổi tiếng từng bóc lịch là diễn viên hài Minh Béo. Từng là diễn viên hài nổi tiếng, với tài năng được thừa nhận, nhưng sau khi vướng vào lao lý, bị kết án tù, sự nghiệp của diễn viên hài Minh Béo đã tụt dốc không phanh. Minh Béo là nghệ danh của Hồng Quang Minh. Trong quá khứ, Minh Béo từng đứng ra thành lập sân khấu Sao Minh Béo tại quận 11, thành phố Hồ Chí Minh. Diễn viên này còn thể hiện tài năng ở nhiều lĩnh vực khác như MC, đạo diễn sân khấu. Khi sự nghiệp đang trên đỉnh cao, một sự việc chấn động xảy ra với nam diễn viên sinh năm 1977. Theo đó, hồi năm 1996, cụ thể là vào ngày 24 tháng 3, cảnh sát Mỹ giả dạng một thiếu niên 14 tuổi liên hệ với Minh Béo và ngay lập tức bắt giữ diễn viên hài người Việt Nam với tội danh có ý định thực hiện hành vi dâm ô. Trước đó nam nghệ sĩ này có chuyến đi đến xứ sở Cờ Hoa để biểu diễn nghệ thuật. Minh Béo bị tố cáo có quan hệ ấu dâm với một bé trai dưới 18 tuổi nên cảnh sát tiến hành điều tra lấy chứng cứ để đưa ra lệnh bắt giữ. Minh Béo sau đó bị giam giữ tại nhà tù La Si, quận Cam. Chỉ vài ngày sau, Văn phòng Biện lý quận Cam đã chính thức thông báo Minh Béo bị khởi tố với 3 tội danh: quan hệ đường miệng với trẻ em dưới 18 tuổi, âm mưu hành vi dâm ô với trẻ em dưới 14 tuổi và gặp gỡ một trẻ em vị thành niên với ý định thực hiện hành vi dâm ô. Đến ngày 15 tháng 4 năm 2016, Minh Béo tham gia phiên luận tội đầu tiên nhưng nam nghệ sĩ phủ nhận cáo buộc của nhà chức trách. Khi đó số tiền bảo lãnh để tại ngoại là 1 triệu đô la Mỹ. Không lâu sau khi Minh Béo bị bắt, cụ thể ngày 12 tháng 4 năm 2016, ảnh hưởng của sự việc này đến ngay lập tức, khi nhà sản xuất chương trình Lục Lạc Vàng ra thông báo chọn nghệ sĩ Chí Trung thay thế cho Minh Béo làm MC trong chương trình. Đồng thời chương trình ngày 17 tháng 4 với toàn bộ hình ảnh của Minh Béo sẽ bị cắt sóng. Nhà sản xuất Lục Lạc Vàng lo ngại, hình ảnh xấu xí mà Minh Béo gây ra trên đất Mỹ sẽ ảnh hưởng tiêu cực đến chương trình. Đó cũng là dấu chấm hết cho sự góp mặt của diễn viên hài Minh Béo ở chương trình này, nơi anh từng ghi dấu ấn đậm nét. Đến phiên xét xử ngày 18 tháng 12 năm 2016, nam nghệ sĩ sinh năm 1977 đã thừa nhận 2 tội danh gồm xâm hại tình dục trẻ em và toan có hành động dâm ô với trẻ dưới 14 tuổi.
Việc quay xe này của Minh Béo được cho là sẽ giúp nam diễn viên hài chỉ phải nhận án phạt tù nhẹ hơn so với cáo buộc trước đó. Sau cùng, Minh Béo bị tòa tuyên mức án 18 tháng tù giam. Tuy nhiên, do đã chấp hành hình phạt và được tính thời gian tạm giam, anh thực tế chỉ bị bóc lịch 9 tháng trước khi được phóng thích sớm vào ngày 19 tháng 12 năm 2016. Ngay sau đó, Minh Béo bị trục xuất khỏi Mỹ. Sau khi về nước, Minh Béo vẫn tiếp tục hoạt động trong lĩnh vực sân khấu. Anh mở lại sân khấu kịch riêng và tham gia nhiều chương trình biểu diễn. Tuy nhiên, Việt Nam diễn viên hài tái xuất vấp phải làn sóng phản đối mạnh mẽ từ khán giả, với nhiều ý kiến cho rằng một người có tiền án về xâm hại trẻ em không nên tiếp tục hoạt động trong ngành giải trí bởi sẽ là tấm gương xấu cho công chúng. Năm 2021, Minh Béo gây xôn xao khi giành huy chương bạc tại Liên hoan kịch nói toàn quốc. Việc này dẫn đến nhiều phản ứng gay gắt từ công chúng, đặc biệt là từ các tổ chức bảo vệ trẻ em. Một số nghệ sĩ và khán giả đã lên tiếng phản đối, cho rằng Minh Béo không xứng đáng với sự tôn vinh này sau khi đã trải qua sự việc đầy tai tiếng vài năm trước đó. Dù vẫn tiếp tục duy trì sân khấu riêng và tổ chức các buổi diễn, Minh Béo gặp khó khăn khi bị phần lớn công chúng quay lưng, tẩy chay mạnh mẽ. Nhiều sự kiện từ chối sự có mặt của anh, tên tuổi và sự nghiệp của Minh Béo tụt dốc thê thảm, với hình ảnh một diễn viên hài gắn với tai tiếng ấu dâm. Minh Béo từng lên tiếng về những sai lầm trong quá khứ, nhưng cách anh phản ứng thường khiến dư luận thêm bức xúc. Trong một số bài đăng trên mạng xã hội, diễn viên hài này thể hiện thái độ khá thản nhiên, thậm chí còn có những phát ngôn gây tranh cãi về việc tiếp tục làm nghề. Hành trình từ một diễn viên hài nổi tiếng đến khi bị kết án tù và trở về nước của Minh Béo là một bài học cảnh tỉnh không chỉ cho cá nhân anh mà còn cho cả giới nghệ sĩ. Dù đã mãn hạn tù, dư luận vẫn không chấp nhận việc diễn viên hài sinh năm 1977 quay lại hoạt động nghệ thuật. Vụ việc của Minh Béo là minh chứng cho thấy hậu quả nghiêm trọng của hành vi vi phạm đạo đức và pháp luật, đặc biệt đối với những người có ảnh hưởng lớn trong xã hội như diễn viên, ca sĩ. Cái tên tiếp theo trong danh sách người nổi tiếng từng bóc lịch là ca sĩ Châu Việt Cường. Năm 2018, Châu Việt Cường, tên thật là Nguyễn Việt Cường đã sử dụng ma túy và trong trạng thái ảo giác, anh đã gây ra cái chết cho một cô gái trẻ tại Hà Nội. Hậu quả, ca sĩ hội chợ này bị bắt giam để điều tra về tội giết người. Trước khi gây ra vụ án này, Cường là ca sĩ tự do đã hoạt động ca hát được khoảng 20 năm. Nam ca sĩ có 2 vợ, mỗi vợ sinh một con nhưng đã ly hôn. Theo cáo buộc, đêm ngày 5 tháng 3 năm 2018, Cường đi diễn ở Hà Nam về đến Hà Nội và đến căn hộ do Thế mượn của người quen ở phố Nguyễn Văn Ngọc, phường Cống Vị, quận Ba Đình, ngủ nhờ. Trong lúc đợi Cường đến, Thế chuẩn bị ma túy đá để cùng sử dụng. Sau đó, Cường sử dụng ma túy và quan hệ với cô gái 20 tuổi. 8 giờ sáng hôm sau, Cường chuẩn bị hành lý ra sân bay để vào thành phố Hồ Chí Minh thì bị ảo giác do dùng ma túy. Vì bị ảo giác nên Cường và bạn gái mới quen 20 tuổi liên tục có những hành động khác thường, không kiểm soát được bản thân và gây ra cái chết cho cô gái trẻ. Ban đầu Châu Việt Cường bị truy tố về tội vô ý giết người, nhưng sau khi xem xét lại toàn bộ nội dung vụ án, các cơ quan tiến hành tố tụng quyết định thay đổi tội danh đối với Cường từ tội vô ý giết người sang tội giết người, theo khoản 2, điều 123 Bộ luật hình sự với khung hình phạt từ 7 đến 15 năm tù. Đến tháng 3 năm 2019 tại phiên xét xử, Tòa án thành phố Hà Nội tuyên án Châu Việt Cường 13 năm tù về tội giết người. Sau đó tại phiên phúc thẩm, nam ca sĩ xứ Thanh được giảm án xuống còn 11 năm tù. Đến tháng 1 năm 2025, sau nhiều năm cải tạo tốt, nam ca sĩ sinh năm 1978 được ra tù trước thời hạn. Sau ngày mãn hạn bóc lịch, giọng ca hội chợ này rất tích cực hoạt động âm nhạc để mong tìm lại tên tuổi đã có trong quá khứ. Việt Nam ca sĩ từng gây ra vụ án rúng động vẫn khiến một bộ phận khán giả chỉ trích và không chấp nhận Châu Việt Cường đứng trên sân khấu. Dù thể hiện sự nỗ lực lớn nhưng có thể nói Châu Việt Cường rất khó tái hiện được hình ảnh và tạo độ hot như thời điểm chưa phạm tội. Những người hoạt động nghệ thuật vốn rất nhạy cảm với các thông tin tiêu cực và việc bị kết án tù là vết nhơ khó gột rửa, khiến công chúng ngán ngại. Đến nay án tù 11 năm của Châu Việt Cường vẫn được xem là cao nhất với một người hoạt động nghệ thuật tại Việt Nam.
Cái tên thứ 7 trong danh sách người nổi tiếng từng vướng vòng lao lý là diễn viên hài Hữu Tín. Theo đó ngày 11 tháng 6 năm 2022, Trần Hữu Tín bị cơ quan công an bắt giam để điều tra về hành vi sử dụng ma túy cùng một số người bạn tại căn hộ của mình. Đến tháng 4 năm 2023, diễn viên hài sinh ra tại thành phố Hồ Chí Minh bị tòa án quận 8 tuyên án 7 năm 6 tháng tù về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy. Tội danh và mức án này coi như đã đóng sập con đường nghệ thuật của diễn viên sinh năm 1987. Bởi sau nhiều năm ngồi tù cùng với ảnh hưởng từ tai tiếng nó gây ra, không dễ để Hữu Tín có thể trở lại với vai trò một diễn viên như trước khi phạm tội. Chưa kể, theo cơ quan điều tra, diễn viên hài Hữu Tín từng nghiện ma túy suốt gần 3 năm, trung bình 2 tháng anh sử dụng ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc một lần. Trong hành trình làm nghề, Hữu Tín từng giành được nhiều thành tích như quán quân Cười Xuyên Việt 2016, Tiếu Lâm Hội, quán quân nghệ sĩ đa tài 2017, nhưng việc phải bóc lịch với tội danh liên quan đến ma túy khiến những thành công tạo dựng trước đó tan nát như bong bóng xà phòng. Thứ 8 là diễn viên Lệ Hằng trong phim Xin Hãy Tin Em. Hồi tháng 4 năm 2023, cựu diễn viên Bùi Thị Lệ Hằng, người từng thành công với vai diễn Hoài Thoát Chơ đã bị Công an quận Đống Đa, Hà Nội khởi tố về tội mua bán trái phép chất ma túy. Cụ thể tối ngày 10 tháng 3 năm 2023, Công an quận Đống Đa bắt quả tang Bùi Thị Lệ Hằng, sinh năm 1975, trú tại quận Đống Đa, Hà Nội vì có hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ là gần 0,7 gam túy tổng hợp. Tại cơ quan công an, cựu nữ diễn viên khai nhận đã mua số ma túy trên với giá 500.000 đồng để bán lại kiếm lời. Với hành vi trên, cựu diễn viên phim Xin Hãy Tin Em có thể đối mặt án tù cao nhất lên đến 7 năm tù. Năm 1997, bộ phim Xin Hãy Tin Em lên sóng truyền hình quốc gia và trở thành một trong số những bộ phim kinh điển về chủ đề đời sống sinh viên. Phim tập trung miêu tả cuộc sống, cá tính của cô sinh viên ngang tàn, quậy phá có tên Hoài Thác Chơ do Bùi Thị Lệ Hằng thủ vai khi chưa đầy 20 tuổi, đang là sinh viên năm nhất của trường sân khấu điện ảnh. Sau phim Xin Hãy Tin Em, Lệ Hằng cũng để lại ít nhiều dấu ấn qua các phim Những Ngọn Nến Trong Đêm, Cổ Cồn Trắng, Chuyện Phố Phường. Năm 2012, nữ diễn viên tuyên bố giải nghệ và không còn xuất hiện trước truyền thông. Việc Bùi Thị Lệ Hằng bị bắt và bị kết án tù vì buôn bán ma túy khiến hình tượng đẹp mà cựu diễn viên này tạo dựng trong quá khứ bỗng chốc tan biến, không khỏi khiến người hâm mộ tiếc nuối. Cái tên dính vào vòng lao lý tiếp theo là diễn viên Hiệp Gà, tên thật là Dương Đức Hiệp. Hiệp Gà từng là một trong những diễn viên hài nổi tiếng miền Bắc, để lại nhiều dấu ấn trong các chương trình Táo Quân, Gặp Nhau Cuối Tuần, Gala Cười nhờ khả năng diễn xuất ấn tượng. Tuy nhiên, giữa lúc sự nghiệp thăng hoa, vào năm 2007, nam diễn viên sinh năm 1977 bị bắt và ngồi tù vì tội tàng trữ ma túy. Cụ thể ngày 31 tháng 7 năm 2007, Tòa án Nhân dân quận Đống Đa, thành phố Hà Nội xét xử lưu động vụ án, tuyên phạt Dương Đức Hiệp, tức Hiệp Gà 24 tháng tù giam về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Tại phiên tòa, Hiệp Gà khai, sử dụng ma túy hơn 1 năm trước đó, nhưng không thường xuyên. Bằng chứng được đưa ra là có những lần đi diễn xa nhà 7 đến 10 hôm, không có hàng trắng vẫn chịu đựng được. Hiệp biết tác hại của ma túy nhưng đã không đủ nghị lực để vượt qua sự cám dỗ. 20 ngày trước khi bị bắt, Hiệp được vợ giúp cai nghiện ở nhà, nhưng trong lần đổ xe, gặp người chuyên giao hàng trước khi đi ngang qua, Hiệp đã không kiềm chế nổi cơn nghiện, lại mua heroin. Sau 2 năm ngồi tù, nam diễn viên hài trở lại nghiệp diễn xuất nhưng không còn tạo được tiếng vang như trước. Việc dính chàm vì liên quan đến cái chết trắng khiến cho sự nghiệp diễn xuất của Hiệp Gà ngày càng xuống dốc, không còn được tín nhiệm để giao những vai diễn quan trọng có sức hút như ở thời điểm chưa dính vào lao lý. Người nổi tiếng thứ 9 từng dính vào vòng lao lý khiến sự nghiệp lao dốc là siêu mẫu Vĩnh Thụy. Còn nhớ ngày 27 tháng 4 năm 2012, Tòa án Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt siêu mẫu Lê Xuân Vĩnh Thụy, nghệ danh Vĩnh Thụy 6 tháng tù nhưng cho hưởng án treo và 12 tháng thử thách về tội kinh doanh trái phép. Ngoài ra, anh còn bị phạt bổ sung 5 triệu đồng. Vĩnh Thụy bị cáo buộc tham gia vào một đường dây buôn lậu thiết bị điện tử từ Úc về Việt Nam, do Đỗ Thanh Lâm cầm đầu. Mặc dù không có giấy phép kinh doanh, Vĩnh Thụy đã mua 75 thiết bị điện tử, bao gồm điện thoại iPhone và máy tính xách tay Apple MacBook,
với tổng trị giá gần 900 triệu đồng, để bán kiếm lời. Sau khi chấp hành án phạt, siêu mẫu sinh năm 1988 tiếp tục hoạt động trong lĩnh vực nghệ thuật, nhưng giữ cuộc sống kín tiếng hơn. Anh ít xuất hiện trên truyền thông và tập trung vào các dự án cá nhân. Bản án năm 2012 từng là cú sốc lớn đối với Vĩnh Thụy, khiến anh mất đi nhiều cơ hội trong sự nghiệp và phải đối diện với áp lực dư luận. Trước khi bị kết án, Vĩnh Thụy là một trong những siêu mẫu nam hàng đầu Việt Nam, xuất hiện dày đặc trên sàn diễn thời trang và các sự kiện giải trí. Tuy nhiên, sau khi vướng vòng lao lý, nam người mẫu từng phải rút lui khỏi làng giải trí một thời gian, mất đi nhiều cơ hội nghề nghiệp. Từ một gương mặt sáng giá, anh trở thành tâm điểm của chỉ trích và nghi ngờ từ dư luận. Nhiều nhãn hàng, chương trình cũng hạn chế hợp tác với người mẫu này vì lo ngại về hình ảnh. Vĩnh Thụy sau đó chọn cách sống kín tiếng hơn và tránh xa các thị phi trong giới giải trí. Những ngôi sao từng bước lên đỉnh cao danh vọng, rồi lại sa vào vòng lao lý, là minh chứng rõ nét cho ranh giới mong manh giữa hào quang và bóng tối. Một phút lầm lỡ, một quyết định sai lầm có thể xóa sạch cả một sự nghiệp được gây dựng bằng mồ hôi và tài năng. Khi cánh cửa nhà tù khép lại, danh tiếng của họ cũng dần phai mờ, để lại sau lưng những tiếc nuối, bài học và đôi khi là sự hoài nghi vĩnh viễn từ công chúng. Các bạn nghĩ sao về những ngôi sao giải trí từng vướng vào vòng lao lý và khiến sự nghiệp lao dốc, mất điểm trong mắt công chúng? Hãy để lại bình luận để chúng ta cùng thảo luận thêm. Đừng quên đăng ký kênh, ấn chuông thông báo để cập nhật các video mới nhất từ Chuyện Lạ Đó đây.